Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trận thi đấu, trận thách đấu giữa nữ và nam. Một trận thi đấu vật nam nữ cực kỳ bá đạo trên sới vật làng khu 3 Đồng Trúc, Thạch Thất, Hà Nội 2024. Và đây là một hình ảnh cực kỳ đẹp mắt. Hai cụ ông lớn tuổi của làng khu 3 đang dự khán ở trận đấu này. Hai cụ ông rất đẹp lão. Trên màn hình quý vị các bạn là nữ đô Diêm Thị Hòa của Bắc Giang, và đây là đô Nguyễn Văn Dũng của Yên Phong, Bắc Ninh. Đây là trận thách đấu nữ thách đấu nam. Người đẹp Diêm Thị Hòa có biệt danh là Hòa Bonsai, rất đẹp và tinh tế. Các trọng tài đang làm các thủ tục cần thiết để trận đấu được diễn ra. Nữ đô Diêm Thị Hòa của chúng ta đã đánh bại rất nhiều các chàng trai trên các sân sới vật hội làng ở năm 2024 này. Và như vậy là hai đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Trận đấu diễn ra theo thể thức vật dân tộc. Xe đài thể hiện tinh thần thượng võ, tôn sư trọng đạo, mang tính tâm linh sâu sắc. Xe đài còn thể hiện được cái hồn, cái uy phong của các đô. Trọng tài đang làm các thủ tục để trận đấu được diễn ra nhanh nhất. Và như vậy là trận thách đấu, hình ảnh các hot mom bên phía ngoài của sân vật. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Trận đấu này có những diễn biến cực kỳ bá đạo và bất ngờ. Một trận đấu chưa từng thấy xảy ra trên các sân sới vận hội làng. Quý vị và các bạn chú ý theo dõi đến khoảng cuối video để được chiêm ngưỡng những tình huống trớ trêu, những tình huống túm nhầm. Như vậy là một pha solo thì Đô Hòa đã kéo quần của Đô Dũng. Diêm Thị Hòa là một nữ đô trẻ xinh đẹp, có tố chất thi đấu kỹ thuật rất nhanh và rất táo bạo. Đô Hòa làm gì đây? Đô Dũng của Yên Phong cũng là một chàng trai có thể hình thể lực vượt trội so với Đô Hòa của chúng ta. Liệu ngày hôm nay thì Đô Dũng có thể thay mặt tất cả các chàng trai đã bại trận dưới tay của Hòa Bonsai để đòi lại món nợ và lấy lại danh dự cho tất cả các anh em cánh mày râu hay không? Nên nhớ rằng Hòa Bonsai luôn thi đấu táo bạo và rất kỹ thuật. Như vậy là thể lệ thi đấu ở vật làng khu 3 không công nhận những pha bốc nổi chân, nổi phải nổi hẳn, nổi toàn thân. Vừa rồi thì Đô Dũng của Yên Phong đã nổi 2 chân nhưng chưa thua. Khán giả đến với sới vật làng khu 3 là rất đông, ước tính có khoảng 7 đến 8.000 khán giả. Mặc dù ngoài trời đang nắng khá oi ả. Với thể hình thể lực tốt hơn như trai làng Nguyễn Văn Dũng của Yên Phong, liệu có thể đánh bại được nữ đô xinh đẹp, nhỏ nhắn xinh đẹp Diêm Thị Hòa, biệt danh là Hòa Bonsai? Diêm Thị Hòa đang tập luyện thi đấu cho đội tuyển vật nữ tỉnh Bắc Giang. Làm gì đây? Đô Dũng đang loay hoay ở khu vực bên dưới rồi. Đô Dũng thực hiện một pha ngả quăng không được, rất to con. Nhưng như vậy là Hòa Bonsai chúng ta không những xinh đẹp, vật giỏi mà còn biết chạy rất nhanh, chạy marathon rất tốt. Hòa Bonsai là cùng quê Nguyễn Thị Oanh của chúng ta đấy. Nguyễn Thị Oanh là một vận động viên kỳ cựu ở môn chạy môn điền kinh của Việt Nam. Đô Dũng bốc một rồi, làm gì đây?
Đỗ Dũng có thể lấy lại được danh dự cho tất cả các anh em đã bại trận trước dưới tay Hòa Bonsai không? Tiếp tục là những pha solo rất đẹp mắt. Hòa Bonsai chuồn ớt rồi, rất nhanh. Hòa Bonsai chạy sang, chuyển sang môn chạy vượt rào 100m, chạy với tốc độ kinh điển. Vừa rồi là một pha solo. Như vậy là Hòa Bonsai đã ra dấu xin dừng trận đấu. Một pha solo, một pha hổ bồ. Đòn đánh vừa rồi có trong thi đấu chọi trâu. Những pha lao và đưa đầu ở phía trước là những pha đánh tuyệt đối cấm trong võ vật dân tộc. Chúng tôi không có ý nói là trận đấu giữa hai đô bằng một pha hổ vồ. Một đòn đánh như vậy rất nguy hiểm và cấm trong luật thi đấu vật dân tộc của chúng ta. Đòn đánh hổ vồ là chỉ có ở trong chọi trâu Đồ Sơn. Như vậy là hai đô cũng mất khá nhiều sức lực. Đã thi đấu khoảng 7-8 phút rồi. Trọng tài đang ra hiệu hai đô. Như vậy là đã có một khán giả hâm mộ đã có những bông hoa đồng tiền rất tươi thắm tặng cho Hòa Bonsai. Đã có tiền bắt taxi về quê rồi, không phải lo. Tiếp nước rồi anh em ạ. Hy vọng rằng đây là một nguồn động lực, động viên khiến Hòa Bonsai sẽ mạnh mẽ và táo bạo hơn nữa. Trận đấu tiếp tục. Khán giả vẫn đang mong chờ những pha solo, những đòn đánh kỹ thuật đẹp mắt của cả hai đô. Đây là một trận thách đấu giữa Đỗ Dũng bỏ chạy rồi. Tiếp tục là một pha tụt quần của Hòa Bonsai. Hòa Bonsai đã không tìm được chỗ bấu víu hợp lý nên những đòn đánh nhanh bạo đành phải tụt quần của đối phương để thị uy. Không biết đây có âm mưu gì không, tâm lý chiến hay không. Đã ở trận đấu này thì đã 2 lần Hòa Bonsai tụt quần của Đỗ Dũng rồi. Trong thi đấu luật vật dân tộc của chúng ta là cấm tụt quần đối phương nha Đô Hòa nha. Đỗ Dũng bốc một sang sau làm gì được không? Chạy rồi. Đô Hòa thi đấu rất tưng bừng. Sang sau vừa rồi là một đòn đánh khá táo bạo của Đỗ Dũng, nhưng rất tiếc đã ngoài sới rồi. Hai đô tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa sới. Có vẻ là tay của Đô Hòa đã tác động vào mặt của Đỗ Dũng. Khi Đỗ Dũng đang triển khai những đòn đánh nhanh ở khu vực tam giác vàng thì ngay lập tức có lẽ đã bị ăn cùi trỏ. Như vậy Đỗ Dũng không vấn đề gì, tiếp tục thi đấu rồi. Một pha bốc một của Đô Hòa. Hòa Bonsai làm gì đây? Bốc cả cái chân kia nữa, túm cái chân kia. Như vậy là Đỗ Dũng cũng rất nhanh chuồn ớt ra ngoài sới. Như vậy là Đỗ Dũng đang phàn nàn với trọng tài. Vừa rồi thì Đỗ Dũng lại bị Hòa Bonsai tụt quần. Tiếp tục là một pha tụt quần đối phương của Hòa Bonsai. Ở trận đấu này đã rất nhiều lần rồi. Hòa Bonsai đang thực hiện một pha bốc nổi đối phương. Như vậy là Hòa Bonsai không thể bốc nổi đối phương ở một đòn gồng không thành công thì Hòa Bonsai đã thực hiện một pha bốc nổi đối phương. Vừa rồi Đỗ Dũng đã thực hiện một pha kéo vó ngoài sới rồi. Hòa Bonsai chúng ta đã nổi khỏi mặt hẳn rồi, nhưng rất tiếc là đã ngoài sới. Trọng tài ra dấu chưa có vấn đề gì. Trận đấu tiếp tục. Bốc một rồi. Hòa Bonsai đang gối đầu trên ghế tựa.
Hai đô đang thi đấu những đòn đánh khá rát. Vậy đồng Hòa Bonsai xin dừng trận đấu. Có lẽ tiếp nước rồi. Trận đấu đã diễn ra được khoảng trên 10 phút rồi. Cũng đã tốn rất nhiều mồ hôi rồi, đổ rất nhiều mồ hôi rồi, tốn rất nhiều thể lực. Như vậy là trận đấu tiếp tục. Hòa Bonsai sau khi tiếp nước thì đã thi đấu táo bạo hơn, tưng bừng hơn. Đô Dũng của Yên Phong cần phải có những đòn đánh táo bạo hơn nữa. Bốc một không được. Hai đô đang solo. Hòa Bonsai đang thực hiện bốc một. Làm gì đây? Bốc cái chân kia. Đó, trơn. Hòa Bonsai lại tụt quần rồi. Không tìm được chỗ bấu víu đến. Như vậy Đô Dũng đã túm chân trọng tài. Như vậy là một đòn đánh khá hay khi Hòa Bonsai bắt cá hai tay. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm đẹp mắt này. Đô Dũng đã phải cầu cứu trọng tài. Đô Dũng đã tóm chân trọng tài và Hòa Bonsai đã mải đánh và sơi luôn ông trọng tài của chúng ta. Một đòn đánh rất hài hước. Như vậy là Hòa Bonsai đã thực hiện pha bắt cá hai tay thành công khi cả hai đô của chúng ta đều vật ngã trọng tài. Một tình huống trớ trêu hài hước và cực kỳ bá đạo ở trận đấu này. Trọng tài đã không thể nhịn được cười ở tình huống vừa rồi sau khi bị Đô Dũng của Yên Phong bốc một. Thì tiếp tục Hòa Bonsai đã có một đòn đánh ở khu vực trung lộ khiến trọng tài phải ngã ngửa ra thảm. Không biết là sau vụ này thì trọng tài chính ở trận đấu này, trọng tài Thành có phải đi khám nam dược hay không. Nhưng có lẽ một pha bắt cá hai tay bằng một đòn đánh ở khu vực trung lộ rất mạnh, rất bạo của Hòa Bonsai. Tiếp tục là những bông hoa đồng tiền rất tươi thắm. Như vậy là đã rất nhiều khán giả đã gửi tặng yêu mến nữ đô Hòa Bonsai xinh đẹp của chúng ta. Trận đấu đang bị gián đoạn ít chút. Như vậy là bây giờ trận đấu sẽ tiếp tục. Quý vị các bạn cố gắng theo dõi hết trận đấu này. Còn những bất ngờ, còn những điều chưa từng xảy ra, những điều chưa từng có trong các trận thi đấu, trận thách đấu trước đây. Hòa Bonsai solo rồi, rất nhanh. Làm gì đây? Lại tụt quần đối phương. Hòa Bonsai thi đấu ở tốc độ cao như thế này, trọng tài đã dừng trận đấu rồi. Nên đấy, nếu túm nhầm, túm đai, túm quần, túm nhầm nỏ thần của thì là rất không được. Đô Dũng của chúng ta là một chàng trai trẻ chưa vợ. Đây là một cặp trai tài gái sắc. Đô Hoa cần phải lưu ý những đòn đánh táo bạo của mình. Nếu như túm nhầm nỏ thần thì là rất nguy hiểm, ảnh hưởng đến sự lâu dài. Đô Dũng đã bốc nổi rồi. Thể lệ thi đấu của vật của làng Cuba không tính những đòn đánh bốc nổi đối phương. Phải dùng những đòn đánh khác để làm nổi đối phương lên khỏi mặt thảm, chứ không dùng đòn bốc nổi đối phương, không tính. Ở năm 2023 thì thể lệ thi đấu của làng Cuba cũng đã là như vậy rồi. Sau những màn solo thì Đô Dũng thực hiện một pha bốc đôi. Làm gì đây? Đang lăng ngoắng ở khu vực tam giác vàng. Đô Dũng đang thực hiện một pha Tôn Ngộ Không hái đào. Làm gì đây? Tiếp tục lăng ngoắng ở phần dưới.
Anh muốn em chọn đời rồi, ngồi nghỉ thế này thì vật còn mà vật đến sáng mai. Tôi như Đỗ Dũng thì tôi vật cả ngày được, cứ vật như thế này, cứ ngồi ôm người đẹp như thế này. Như vậy là trọng tài đã dừng còi rồi, không có miếng đánh tiếp theo. Hai đô tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Đỗ Dũng của chúng ta không thể khôn lỏi như thế được, cứ ngồi ôm eo hòa bonsai rồi ngồi nghỉ rất tiện lợi. Trận đấu tiếp tục. Trận đấu đã diễn ra được khoảng 20 phút rồi, chưa có thắng bại, rất nhiều hiệp thi đấu, đổ rất nhiều mồ hôi trên thảm. Một pha bốc một của, như vậy là chân của Đô Hòa đã có tác động vào mắt của Dũng rồi. Hòa bonsai là một nữ đô thi đấu táo bạo, rực lửa và rất đẹp mắt. Liệu Đỗ Dũng của chúng ta có gặp vấn đề gì không? Như vậy trọng tài đã kiểm tra Đỗ Dũng không vấn đề gì. Trận đấu tiếp tục. 2 phút trôi qua của trận đấu rồi, Đỗ Dũng tiếp tục thực hiện pha bốc đôi ngoài sới rồi. Đỗ Dũng đã quyết liệt hơn rồi. Lần này thì Đỗ Dũng đã có những đòn đánh táo bạo hơn. Vừa rồi là một đòn đánh rất mạnh khiến Hòa bonsai phải bay ra ngoài sới, bay ra khỏi phòng rôn. Hai đô đã tốn rất nhiều sức lực ở trận đấu này. Đỗ Dũng thi đấu táo bạo hơn rồi, với lợi thế về thể lực, thể hình. Như vậy là ban tổ chức đã cho dừng trận đấu này. Đây là một trận thách đấu mà ban tổ chức quyết là định dừng lại. Hai đô của chúng ta vẫn chưa muốn dừng. Hai đô đang có phản ứng với trọng tài, phải chiến đấu tới cùng, không thể dừng được. Không dừng, Đỗ Dũng không chỉ chịu trận như thế này được. Cả hai đô của chúng ta đều phản đối, nhưng dù sao hai đô vẫn lao vào, không được. Ban tổ chức quyết định dừng trận đấu này, và như vậy là ban tổ chức đã dừng trận đấu. Đây là một trận đấu thách đấu, một trận đấu ngoại lệ ở sới vật khu 3. Như vậy là cuối cùng thì sau khi chúng ta chờ sự họp bàn của ban trọng tài, và cuối cùng ban tổ chức đã quyết định trao thưởng cho cả hai đô, và trận đấu ban tổ chức quyết định trận đấu này hòa, không có thắng thua. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Xin chào tạm biệt quý vị và các bạn.